Sức sống của Cửu Châu phụ thuộc vào gió và con ngựa nằm trong bóng tối, tất cả đều đáng thương. Tôi khẩn cầu trời đất hãy thức tỉnh một lần nữa, không bị ràng buộc bởi các nhân tài, mà không bị ràng buộc bởi những quy ước của là tuyệt vời. Người đến tặng tôi một vài cây cảnh, và chẳng bao lâu sau, một đầu bếp xuất hiện. Sau đó, ông ta mang theo một chiếc khay đầy đồ bạc. Tôi vô cùng biết ơn người phụ nữ xinh đẹp và thứ trưởng vì cậu bé đáng thương này đến từ đâu vậy? Thực tế là ông ta đã mổ xẻ xác chết bằng tay vinh quang của con trai tôi. Ở một góc của phòng tiệc, một người đàn ông mặc áo choàng gấm, một người đàn ông trung niên có thân hình đầy đặn, khuôn mặt hắn ủ rũ và vô cùng xấu xí. Người đàn ông này không ai khác chính là thương gia hoàng gia nổi tiếng. Hôm nay Trương Điều đến dự tiệc sinh nhật, nhằm thiết lập mối quan hệ với gia đình Li Buxi. Việc thu thập nước sẽ dễ dàng hơn. Đừng vội vàng nhận công việc. Cậu bé này chỉ giỏi ăn nói thôi. Đó chỉ là một sự giúp đỡ tạm thời từ phía thứ trưởng. Một đứa trẻ như cậu thì có thể trở thành một phần của thế giới nào chứ? Cậu chẳng biết gì cả. Kiếp Vương Tĩnh Tây đó rất thích những chuyện như thế. Chẳng lẽ cái gọi là liêm chính và khác biệt lại là chuyện anh ta chỉ muốn tận dụng lợi thế của mái tóc bóng mượt này. Ông ta đang kìm hãm những doanh nhân như chúng tôi, những người không cùng phe với ông ta. Người phụ nữ xinh đẹp. Thơ của bạn xuất sắc quá. Bạn đã từng tham gia kỳ thi tuyển chọn nghệ thuật. Người học trò đã may mắn khi được đáp lại lời thề. Mọi chuyện đều xoay quanh vấn đề của đứa trẻ. Cậu bé đã vượt qua bài kiểm tra thần đồng ở độ tuổi còn rất nhỏ. Không tệ chút nào. Bạn còn nhớ bạn cùng lớp của tôi, Mu Phên không? Hiện ông đang điều hành một trường tư thục trong văn phòng chính quyền huyện thuộc quyền quản lý của thành phố Thanh Châu. Đó là học trò cưng của ông, và người ta kể rằng Tom, đứa trẻ này hồi còn nhỏ, bài kiểm tra ở trường trung học, thậm chí còn bao gồm cả phần người phát biểu là Wang Yu, con trai của thứ trưởng bộ. Anh ấy từng là bạn cùng lớp với cựu bếp trưởng khi còn trẻ. Lý do tôi có thể tham dự tiệc sinh nhật của thứ trưởng mời chính thức từ Wang Yu gửi cho cựu bếp trưởng. Tuyệt vời. Ý nói đến Tom. Nếu lần này bạn thực sự là người bảo vệ tận tụy như trẻ thơ, năm sau, nhìn từ trên cao, chắc chắn đó không phải là vấn đề. Các em học sinh đang chuẩn bị rất kỹ lưỡng và sẽ cố gắng hết sức. Mặc dù Vương Kim Tú là một quan lại được kính trọng và có quyền lực, ông ta cũng nổi tiếng là một kẻ tham lam. Gặp gỡ một học giả tài năng, họ sẽ trân trọng nó như một báu vật và giúp đỡ, hỗ trợ nó bằng mọi giá. Hãy đến phòng làm việc của tôi sau khi bữa tiệc của người hầu kết thúc. Đây là cố đày từ người hầu của tôi, thư giới thiệu và mặt dây chuyền ngọc bích cá nhân của tôi. Năm tới, trọng tâm chính sẽ là Giang, ủy viên giáo dục của tỉnh và thành phố. Ông ta cũng giống như viên chức này, những học giả vượt qua kỳ thi hoàng gia đều có mối liên hệ nào đó với ông ta. Nhìn xuống phần đăng ký, bức thư này cùng với mặt dây chuyền ngọc bích có thể cùng nhau trưng bày nó cho lãnh chúa Lưu xem. Nếu sau này bạn gặp khó khăn hoặc bị những kẻ nhỏ nhen quấy rối, bạn cũng có thể cầm mặt dây chuyền này, một món quà từ văn phòng thứ trưởng, để viết những dòng làn sóng cảm xúc dâng trào trong tim tôi. Ông hiểu rõ tầm quan trọng của lời giới thiệu này. Anh ấy có thể đảm bảo chất lượng bài thi của mình chắc chắn sẽ được giám khảo chính xem xét. Trong số hàng nghìn người tham gia kỳ thi, chỉ riêng điều này thôi đã là một lợi thế rất lớn. Và mặt dây chuyền ngọc bích này, dù bạn đi đến đâu, cứ như thể chính thứ trưởng có mặt tại hiện trường vậy. Học sinh mượn người lớn để nhận phần thưởng. Tôi rất biết ơn sự hướng dẫn và dìu dắt của bạn. Gia đình sẽ không bao giờ quên CN và CZ. Tôi giúp bạn không phải là không có lý do. Yêu tiền. Đây chính là sự chính trực mà tôi, với tư cách là một học giả, cần phải có. Tuy nhiên, chúng ta không được tự mãn vì điều này. Sự kiêu hãnh và tự mãn, hành trình đọc sách giống như chèo thuyền ngược dòng. Nếu bạn không tiến về phía trước, bạn sẽ tụt lại phía sau. Quát từ lâu. Đây là trở ngại quan trọng đầu tiên bạn phải đối mặt khi bước vào con đường chính thức. Chúng ta phải dốc toàn lực. Đừng làm tôi thất vọng về những kỳ vọng tôi dành cho bạn. Học sinh sẽ tôn trọng những lời dạy của bạn và đáp ứng được những kỳ vọng cao mà bạn đặt ra. Đây mới chính là sự trân trọng thực sự. Đó là lời khen ngợi của người lớn tuổi dành cho người trẻ. Sự khích lệ và kỳ vọng chân thành. Người bán tôn đã nhìn thấy Hoàng gia tin chắc về tương lai của anh ấy và sẽ không bao giờ làm người này thất vọng. Với mặt dây chuyền ngọc bích cá nhân của thứ trưởng. Và đây là thư giới thiệu. Từ nay, Tôn sẽ có mặt tại Bắc Kinh, đường phố thành phố. Ổn định. Khi bạn trở thành một học giả, nhờ đó, ông có được đặc quyền không cần phải là chỉ đủ điều kiện được miễn nghĩa vụ quân sự dưới quyền yêu vào trong xã hội phong kiến phân cấp nghiêm ngặt này. Họ thực sự có nền tảng cho một cuộc sống ổn định. Cuối cùng, thì bạn cũng đã nhận ra điều đó đáng sợ sẽ trở thành thứ trưởng. Họ không trở về cho đến sau bữa tối tại Trang Viên. Thứ trưởng Vương đáng sợ đó đã nói gì với anh chị vậy? Tôi lại khen bạn nữa à? Không một người lớn nào nói lời động viên tôi cả. Hãy bảo tôi học hành chăm chỉ và đừng lơ là. Thứ trưởng là một quan chức cấp cao của nhà nước. Sự khuyến khích của ông ấy, bạn phải luôn ghi nhớ điều này. Chuyến đi đến thủ đô này đã giúp ông ấy nhận được sự ái. Điều này sẽ gây ra hậu quả rất nghiêm trọng cho bạn. Tôi đã đóng gói hết hành lý của bạn rồi. Chúng tôi sẽ khởi hành trở lại Giang Châu ngay sáng mai. Nhưng bánh xe lan đã cuốn đi sự thịnh vượng và nhộn nhịp của họ đã bị bỏ lại rất xa phía sau. Chiếc xe ngựa lắc lư dữ dội trên đường. Sau 2 ngày đi bộ liên tục, cuối cùng chúng tôi cũng đến được cổng trường. Những ngày sắp tới, đó là việc chuẩn bị cho một cái nhìn từ trên cao. Bắt đầu từ lúc bình minh và kết thúc lúc 5 giờ sáng mỗi ngày. Hạ Nhân và Lâm Tử Huyền sẽ bắt đầu một ngày mùa xuân qua đi, khi các mùa thay đổi, những ngày nhìn xuống từ trên cao càng đến Liên Xích Xuân đã mơ hồ nhận thức được điều. Người đàn ông hào hiệp bắt đầu trở nên căng thẳng. Bố tôi kể rằng lần này ông chủ đã nhìn xuống vị giám khảo, lãnh chúa Chu, nổi tiếng về tính công bằng và liêm khiết. Khi người dẫn chương trình các câu hỏi vô cùng hóc búa, bài thi tập trung vào những chi tiết tinh tế của những trải nghiệm đó. Không chỉ vậy, trước kỳ thi, ngài Chu này, người bảo lãnh của tất cả các ứng viên cũng sẽ được xác minh. Ngay cả hành 6 sai trái nhỏ nhất, tất cả bọn họ sẽ bị trừng phạt trực tiếp. Đừng lo, bạn thậm chí sẽ không thể vào phòng thi. Có lẽ bếp trưởng cũ đã hỏi về chuyện đó rồi.
Chúng ta chỉ cần tập trung vào kỳ thi thôi. Tôi sẽ vào phòng thi ngày mai. Tối nay là cơ hội cuối cùng để tôi đưa ra một vài lời khuyên cho các bạn nhé. Trưởng ban trầm, thi là Chu Chính Liên, tự là Bạch Khánh. Người này là đệ tử của Phong Sâu Sân, một học giả nho giáo nổi tiếng chú trọng việc áp dụng kiến thức vào thực tiễn và tạo ra những bài viết quan trọng là phải tránh những lời nói cần phải kết hợp tính thực tiễn. Tuyên bố này không chính xác, ngay cả khi những hiểu biết đó không sâu sắc. Mỗi người cũng cần phải có suy nghĩ riêng của mình, không bao giờ được xào chét tác phẩm của những người nếu không, chắc chắn điều đó sẽ làm Chu công tước không hài lòng. Và điểm quan trọng nhất là kỷ luật trong phòng thi. Nhìn xuống các vạch kẻ, ta thấy luật lệ nghiêm ngặt hơn gấp trăm lần. Sẽ có điểm danh và kiểm tra người trước khi vào. Nhiều khâu kiểm tra, bao gồm cả việc xác minh người bảo lãnh, mực và nghiên mực và thức ăn và nước uống theo chỉ định, không được phép mang thêm bất kỳ tờ giấy nào khác. Khi bị phát hiện, người đó sẽ ngay lập tức bị tước bỏ học vị và không bao giờ được phép các câu hỏi của kỳ thi này. Đây là câu hỏi thảo luận về những yếu tố cốt lõi của cải cách và quản trị. Sizip không vội viết thư, tâm trí của anh ấy vô số suy nghĩ và chạm nhanh chóng. Một khi ý tưởng đã được hình thành, cấu trúc bài viết lập tức trở nên rõ ràng. Anh ta cầm bút lên những trang còn lại của cuốn sách, một lần nữa lại anh đứng đầu quyết tâm giành chiến thắng. Khi chuông reo lần nữa, kỳ thi kết thúc. Kết quả được công bố vào ngày thứ 3. Sau khi cuộc khảo sát, Linh Xích Xuân thức dậy rất sớm. Tôi đi lại trong phòng với vẻ lo lắng. Bồn chồn, Tôm ơi, cậu nghĩ tớ có thể vượt qua kỳ thi không? Vâng, làm ơn đừng làm ồn nữa và để tôi ngủ thêm một chút. Bạn chỉ biết ngủ và ngủ. Kết quả sắp được công bố và tôi chưa từng thấy ai vô tư đến thế. Lúc này, quảng trường trước vách đá đã chật kín người và ánh mắt của mọi người. Rồi cuối cùng họ cũng sẽ đến vị trí nổi bật nhất, ngay trên cùng của danh sách đỏ. Người Tôm đang bí mật canh giữ nơi này. Quả là một kỳ tài giáng trần. Con tôm nào? Nhưng chính con tôm ấy đã bí mật bảo vệ thế giới trong thời hiện đại. Chính là con tôm đó, khi cậu bé mới 7 tuổi. Một đứa trẻ 7 tuổi đang bí mật bảo vệ thế giới là ai? Tính phổ quát cũng là một hình thức. Chính việc đó đã giúp hạ gục vệ sĩ bí mật. Đó chính là giải đua ly tân chi bân cầu dâu nổi tiếng. Liên Xích Xuân đã lường trước được điều này. Nhưng khi tận mắt chứng kiến điều đó, khi hai người con trai trong gia đình xuất hiện ở vị trí đầu danh sách, cảm giác kinh ngạc ấy vẫn còn lay động trái tim ông. Tôm ơi, dậy đi. Bạn lại ấn hai tay xuống trong khi nhìn xuống tôi. Tuyệt vời, bạn làm được nhanh quá. Bạn thắng rồi à? Tôi cũng thắng, nhưng thứ hạng của tôi chỉ ở mức 50. Chúc mừng bạn đã thắng. Cho tôi ngủ thêm một chút nữa nhé. Tin tức về việc Hạ Nhân và Lâm Tử Huyền đều trúng tuyển vào trường Trung học vốn đã nổi tiếng. Nồi nước sôi lại, đầu bếp Gin đúng là tai họa kép. Một đứa trẻ 7 tuổi bí mật canh gác. Một học sinh 11 tuổi xuất sắc tại một trường tư thục danh tiếng. Ông ấy quả là một thiên tài văn học giáng trần. Lần này, ông Gin của thực đã trở nên nổi tiếng khắp cả nước. Chúc mừng, thật may mắn. Câu trả lời khiêm tốn của chú Gin tại chợ, nhưng đó là niềm tự hào và niềm vui chân thành. Nhưng điều đó đã thể hiện rõ qua lời nói của bà. Học viện Siwe, đường Oa Long Sơn nằm ở phía đông thành phố Kingyuan. Chỉ những sinh viên có thành tích học tập xuất sắc mới đủ điều kiện nhập học. Loại tôm ngon nhất từng được đánh bắt. Dĩ nhiên, chúng tôi sẽ không bỏ lỡ kỳ tích tài năng của học viện Sen Siwe. Bạn đã đủ gây sốc rồi đấy. Từ bây giờ trở đi, hãy học cách che giấu tài năng xuất chúng của mình và hành động khiêm nhường trong mọi việc. Lòng tốt của người thầy ở nhà thờ sẽ không bao giờ bị gia đình tôi lãng quên. Lần này, Tôm bố nhìn xuống và ấn tay xuống lần nữa. Bạn đã đúng về anh ta. Một liệu pháp mát đến xa tay khác. Nhưng đứa trẻ này mới chỉ 7 tuổi. Vậy thì cậu ấy có thể theo học tại học viện Siwe. Quá đủ rồi, phải không? Theo lời người anh trai cũ của tôi đã thay thế Tôm, thủ tục đăng ký nhập học tại học viện Siwe đã được hoàn tất. Những thành viên trong gia đình từng 2 lần đứng đầu danh sách chắc chắn sẽ gây ra sự ghen tị. Như người ta vẫn nói, một cái cây nổi bật giữa rừng sẽ bị cô lập và buộc phải phát triển cao hơn. Hãy cử người theo dõi mọi việc. Chúng ta phải bảo vệ sự an toàn của những người nuôi tôm. Xin lỗi, đây có phải là học viện Siwe không? Tôi tên là Sizip và tôi đến đây để chính bạn chính là người bị bắt giữ trong nhiệm vụ này. Con tôm đang đè lên tay người được kiểm tra đã biến mất một lúc. Con tôm. Sau đó, họ được dẫn đến một sảnh đường mang người đàn ông ăn mặc như một ngọn núi với khuôn mặt thanh tú. Tiếp theo là 3 nếp nhăn đẹp của tuổi trung niên. Người này là Đinh Gu Ian. Tất cả học sinh đến học viện Siwe, chúng ta đều phải vượt qua anh ta. Ngân hàng tôm ở huyện Thanh Hà, tỉnh Sơn Tây đã được bảo đảm an toàn. Bạn chỉ là một con tôm sinh viên. Khi tôi đến viếng thầy hiệu trưởng Gu, tôi đã thấy được vị thế của thầy. Con tôm không hề tỏ ra sợ hãi. Ngược lại, lý luận vẫn giữ thái độ bình tĩnh. Điều này khiến ánh mắt Gu Ian thoáng hiện lên vẻ tán thành. Tôi đã nghe nói từ lâu về đội cận vệ bí mật hào hiệp của triều đại. Trí thông minh của cậu bé đã vượt trội hơn kéo tất cả xuống để nhìn xuống kẻ thù. Bài viết do mang rào chấp bút mang đến những nhận định sâu sắc. Đây quả thực là một gia tộc lớn trong giới văn chương của triều đại chúng ta. Bắt đầu bằng một lời khen ngợi giống như dành cho ai đó. Người bán tôm vẫn giữ bình tĩnh và không hề nào. Vì anh ấy biết, thử thách thực sự sẽ đến sau thời Gao Mao. Lời ca ngợi đền thờ trên núi. Học sinh đó không xứng đáng với lời đó, chỉ là một chút may mắn, cộng thêm sự hướng dẫn xuất sắc của giáo viên. Giáo sư Kỳ đang khiêm tốn, còn tôi thì rất tò mò. Học sinh bình thường chỉ học thuộc lòng. Giỏi trong việc bảo vệ khu vực. Cậu ấy đã đạt được rất nhiều thành tựu ở độ tuổi còn rất trẻ. Chắc hẳn phải có một phương pháp phi thường và khéo léo nào đó. Bạn có thể vui lòng mở rộng tầm nhìn cho tôi được không? Đây là một cái bẫy ngôn ngữ vô cùng khéo léo. Nếu bạn trả lời khẳng định,
chắc chắn bạn sẽ được hỏi các phương pháp tiên tiến của ông. Nguồn gốc của vấn đề hoàn toàn không thể giải thích được. Nếu bị thành công của một người hoàn toàn là do tài năng hoặc sẽ khiến người ta trông hãy dập tắt hy vọng của đối phương và quay trở lại với cậu sinh viên còn trẻ và kiến thức còn hạn chế nên không dám nói một chút thôi. Đó chỉ là sự nỗ lực thôi. Sinh viên chỉ nghĩ rằng việc học tập và chuẩn bị cho kỳ thi giỏi chẩn đoán bệnh vậy. Bác sĩ giỏi chẩn đoán bệnh, sự so sánh này khá thú vị. Chúng ta hãy cùng thảo luận về điều này. Có nguyên nhân gốc rễ và nhận nếu không thể xác định chính xác nguyên nhân gốc rễ của bệnh, ngay cả khi thân người và cả thiếu chết đấu cách ngược lại. Cơ thể không thể dung nạp các chất bổ sung. Sự nỗ lực của các em học sinh có thể được tóm gọn trong đơn thuốc đúng cách và lấp đầy những khoảng trống. Đó là con mắt. Lần đầu tiên, anh ta tỏ ra thực sự điều chỉ có mục tiêu nhằm xác định và 8 từ này vừa giản dị lại vừa sâu sắc. Ông đã giảng dạy và hướng dẫn học sinh tài mà tôi từng gặp và đứa trẻ trước mặt tôi chỉ sử dụng một phép ẩn dụ tinh tế. Điều này thể hiện rõ ràng trình độ năng lực vượt trội so với các bạn, thậm chí còn vượt xa hầu hết các học giả. Ý tưởng học tập phân tích có hệ thống. Rất đúng. Một bác sĩ giỏi sẽ chẩn đoán bệnh và kê đơn thuốc phù hợp. Thật tuyệt vời. Sau đó, tôi sẽ kiểm tra bạn bằng cách sử dụng cuốn sách trên làm ví dụ. Ngôn ngữ của nó cổ xưa và sâu sắc, do đó mới có lời răn dạy đó. Thân xác là một tội lỗi gây ra vô số cơn đau đầu. Nếu người hành nghề y không thể giao tiếp với cơ thể, thất bại liên tục là do bạn. Nguyên nhân gốc rễ của căn bệnh này là gì và nên điều trị như thế nào? Đây là một điều rất cụ thể. Những câu hỏi học thuật rất hóc búa. Câu trả lời hay. Điều này sẽ chứng minh các lý thuyết chẩn đoán đây không chỉ là lời nói suông. Điều đó giống như chỉ nói suông mà không làm được. Sinh viên đó tin rằng có hai nguyên nhân gốc rễ, thời gian và danh tính người gây án chưa được xác định. Những lời tuyên bố trong kinh thư là lời nói của các vị vua chúa. Nếu không đọc lịch sử của nó hiểu rõ tình hình thì sẽ không cần phải đọc vấn đề của thế giới. Nếu không tìm hiểu về người đã khuất, người ta không thể đánh giá đúng mức những nỗ lực hiểu rõ bản chất và tư duy của nhà vua và các vị quan. Do đó, các chiến lược người ta không thể hiểu được ý định đằng sau tuyên bố đó. Đơn thuốc này cũng có hai thành phần và một thành phần thuốc chữa bệnh là đọc các tài liệu lịch sử như biên niên sử tre và ngôn ngữ con người và sự kiện của thời đó. Một hình ảnh hiện lên trong tâm trí tôi. Đây là một loại thuốc khác giúp biết được thời gian. Nó giống như việc tự coi mình là chủ công, người đã viết bản tuyên ngôn chỉ dẫn của Khang Thư. Để thực sự hiểu một người, bạn cần đặt mình vào vị trí của họ và cố gắng kết nối ban đầu với mọi người. Sau đó là thứ tự của không còn từng từ, từng câu chữ khô khan như tiếng Hán. Thay vào đó, đây là một câu chuyện sống động, chân thực. Ký ức đột nhiên trở nên rõ ràng và sau khi nói tất cả những điều đó, Nguyen hoàn toàn sững sờ trước những lời nói đó. Nếu nó đến từ Hao, miệng lò nung của ông lão vốn đã cạn kiệt. Trước đây, nói lên điều gì đó, hắn ta thường gật đầu và chửi thề. Người nói những lời này là một đứa trẻ 7 tuổi. Trước tiên hãy kết nối với thời gian, sau đó hãy kết nối với điều trị triệu chứng. Điều này thực sự đã thổi hồn vào việc nghiên cứu học thuật. Không tệ, nhưng kể từ ngày hôm nay, bạn là đệ tử của Học viện CA của tôi. Nơi cư trú của bạn, tôi sẽ trực tiếp sắp xếp việc đó cho bạn. Học viện CA được chia thành 3 sân. Sân trước, tất cả các đệ tử của giảng đường cựu học giả vào ngày đầu tiên của mỗi tháng. Mọi người đều phải đến đây để nghe trụ trì và các vị sư khác giảng giải về những nguyên tắc quan trọng. Đi qua cổng hình trắng khuyết được bao phủ bởi những bụi tre. Tầm nhìn từ sân giữa bỗng trở nên rõ ràng. Sân trong trung tâm là trái tim của học viện chúng tôi. Nơi đây có đỉnh văn hội, một thư viện. Nhưng ai có thể vào Học viện CA của tôi? Ông ta ít nhất cũng là một học giả có chức vụ chính thức. Hoặc có lẽ đó là tiếng nói của những đứa trẻ vượt qua rào cản học tập. Học giả ở mọi lứa tuổi đều được nhận vào Học viện Hoàng gia. Tất nhiên, tôm cũng là một loại cá. Đó có phải là hiệu trưởng không? Tôi đã nghe nói về con búp bê bên cạnh anh ấy. Vụ án cặp đôi trẻ ở Giang Châu năm nay. Con tôm này mới chỉ 7 tuổi trong năm nay. Một học sinh 7 tuổi. Phải chăng vị thần Văn Chương đã giáng chân? Nguyen dẫn đàn tôm đi suốt quãng đường ra sân sau. Đây là nơi ở của bạn. Chúng ta gọi đó là một xã hội tốt đẹp. Lấy ý nghĩa của Ginsinha làm chuẩn mực cho tương lai. Ngôi nhà nhỏ này sẽ là nơi ở của bạn tại học viện. Mỗi học sinh trong học viện đều có câu lạc bộ chế độ ăn uống và cuộc sống. Mỗi khu vực đều có một người được chỉ định chịu khoảng 7 hoặc 8 mét vuông với một chiếc giường gỗ, một cái bàn, một chiếc đèn dầu và một giá sách. Chỉ có một người phát biểu. Ký hiệu âm nhạc được đơn giản hóa này vừa cực kỳ dễ hiểu lại vừa cực kỳ cuộc sống ở đây sẽ rất khó khăn. Nơi này kém thoải mái hơn nhiều so với bạn chỉ cần học hành chăm chỉ thôi. Bạn có thể nhận tôm không? Món tôm của thực không hề làm chúng tôi thất vọng. Một chút hài lòng thoáng hiện trong mắt hắn. Dành cho người đang rất cần không gian riêng tư. Dành cho những người đến để sắp xếp hệ thống kiến thức rộng lớn. Đây quả thực là thiên đường. Các học sinh của trường học trên núi rất mong muốn được trở lại. Một không gian nhỏ bé cũng có thể chứa đựng cả. Nếu chúng ta không xác định mức độ gian dối và phản bội, nơi này sẽ trở thành một nhà tù. Của thực xứng đáng là một học giả thầm lặng gìn giữ phẩm chất và kiến thức của Yên Pan. Vài ngày tới, Siegen bắt đầu cuộc đời mình tại Học viện Siwe. Ông ấy vô cùng kín đáo, thức dậy mỗi ngày khi gà gáy, đọc sách buổi sáng trong 1 giờ, không bao giờ tham gia các buổi gặp gỡ văn chương hay tham gia vào các cuộc thảo luận dài dòng. Buổi lễ diễn ra trong một giảng đường rộng rãi. Người hướng dẫn, sư phụ Ly, là một học giả đã vượt qua giáo khoa Nguyên Phương Trình, có một bài giảng đặc biệt về ý nghĩa của lời bình luận của Trịnh Bồ đã bị gián đoạn bởi các lời bình luận của Cùng Dương. Cả hai đều nhận được những lời chỉ trích và phàn nàn. Tại sao Đoạn Sơn lại gọi Trịnh Bồ là hoàng đế thay vì công thư? Từ sự kiềm chế, những lời khen ngợi và chỉ trích trong giai đoạn này, vấn đề phát sinh, cả hội trường đều trống không. Đây đều là những vấn đề cũ quen thuộc, nhưng câu trả lời cần phải độc đáo. Nhưng điều đó rất khó. Nhiều học sinh đang chìm đắm trong suy nghĩ. Ánh mắt của sư phụ Ly lướt qua người cuối cùng. Nó rơi trúng con vật nhỏ bé dễ thấy nhất. Bạn nói cho chúng tôi biết về tôm đi.
Lời bình luận của Trịnh Bồ đã bị gián đoạn bởi các lời bình luận của Cùng Dương và Đức Thanh. Luôn có những lời chỉ trích. Tại sao Đoạn Sơn lại gọi Trịnh Bồ là hoàng đế thay vì công thư? Từ sự kiềm chế, đâu là điểm đáng khen hay đáng chê? Sư phụ Ly đảo mắt khắp phòng. Cuối cùng, nó rơi trúng con vật nhỏ bé dễ thấy nhất. Bạn nói cho chúng tôi biết về tôm đi. Mọi ánh mắt lại một lần nữa đổ dồn về người đàn ông bán tôm. Đây là câu hỏi đầu tiên trong ngày đầu tiên đi học. Đây vừa là màn phô trương sức mạnh, vừa là các sinh viên cao học tin rằng chú giải Công Dương là bán chú giải chính xác. Trích đoạn sách phổ biến nhất của Gu Liên. Những người công chính và gầy gò nhất là những người không thể được nhìn thấy ở suối vàng. Người anh cả vốn có đức tính học thức, lại hưởng lạc lối mà không được dạy dỗ. Viết cuốn sách đó đã bất kính với yêu, quên lãng các đệ tử của ông, bị coi là bất chiếm đoạt yêu. Không tệ. Bạn nghĩ sao về tấm bia khắc chữ đó? Sách tả truyền viết rằng hầu hết chúng chỉ là một trong các nước thuộc nước 9. Thủ đô tin rằng Gusigon Ilsigin Binsi là một kẻ nổi loạn, cuộc thám hiểm của Sengbao. Do đó, gọi ai đó là khách là những hành động đó thực chất không phải là vấn đề đáng khen. Nếu ta bàn về những mưu đồ thâm độc của vi tử trong cung điện, quan huyện Yêu Trinh nổi tiếng hiếu thảo và hãy coi nó như một hoàng đế yêu đã tự đặt mình vào tình thế sinh tử, khiến ông trở thành một nhân vật đáng sợ. Viên chức phụ trách sẽ là kẻ đạo đức giả. Việc này sẽ được ghi vào sử sách và bị hậu thế lên án trong cả nghìn năm. Câu trả lời sắc bén của Tom đầy áp những hiểu biết sâu sắc thấm đậm trong lịch sử đã được phần ban trên dịu dàng của những nhân vật lịch sử. Sư phụ Ly nhìn con tôm với vẻ kinh ngạc. Lần đầu tiên, ánh mắt anh ta thể hiện sự xem xét kỹ lưỡng thực rất tốt. Bạn hiểu rất thấu đáo. Gần đây chắc hẳn tất cả các bạn đều đã có thấy cậu bé tên Sijip ở lớp anh không? Tôi nghe nói đứa trẻ đó có năng khiếu khả năng hiểu ngôn từ là rất đặc biệt. Đứa trẻ này không phải là một đứa trẻ bình thường. Khả năng suy luận của anh ta hoàn toàn không giống với một đứa trẻ 7 tuổi. Trông anh ta khoảng 27 tuổi. Người này có năng khiếu học thuật bẩm sinh. Tôi thậm chí còn cử người đến Giang Châu để hỏi thăm về chuyện đó. Người cố vấn của anh ấy là một đầu bếp trước đây. Ông ta chỉ là một học giả già chưa từng vượt qua kỳ thi cấp tỉnh. Những gì ông ấy đã dạy, nó chẳng khác gì tứ thư và 5 tác phẩm kinh điển. Rồi sự nghi ngờ đáng kinh ngạc của anh ta. Cách suy nghĩ độc đáo này bắt nguồn từ đâu? Anh ta là một mảnh của sao Diêm Vương, một người hầu cận không tì vết, vô song. Trong tay kiểu người đó ở giai đoạn đầu phát triển, việc đó giống như ném ngọc trai trước mặt lợn vậy. Đặt nó vào lớp anh của bạn và cùng với mọi người tạo ra một tác phẩm. Điều đó thậm chí còn lãng phí tài nguyên. Tôi đã có hàng trăm môn đệ trong suốt cuộc đời mình. Tuy nhiên, hiện nay rất ít người có thể sở hữu những tài năng như vậy, sắp được chôn cất trong ngôi mộ cổ. Nếu không tìm được người kế vị xứng đáng để thừa hưởng những hiểu biết và nhận thức sâu sắc, cái chết không phân biệt đối tượng. Tôi đã đưa ra quyết định ta phải nhận cậu bé này làm đệ tử cuối cùng của mình. Thầy trên là học giả trưởng của học viện Siwe. Ông ấy cực kỳ kỹ tính trong việc tuyển chọn. Số người muốn trở thành môn đệ nhiều đến nỗi họ gần như kiệt sức. Do đó, vì không thể có sư phụ Chen đã chủ động ngỏ ý nhận anh ta làm đệ. Đó là niềm tin trong mắt mọi người. Thưa ngài Chen, tôi tớ của ngài đang tìm ngài. Sư phụ Trần, con rồng xuất hiện. Tại sao một người vốn không bao giờ xuất hiện lại đột nhiên triệu tập tôi? Học sinh và gia đình không cần quá chú ý đến sư phụ Chen. Ông lão lắng nghe câu chuyện của mọi người. Các thầy cô đã nhắc đến bạn nhiều lần. Họ nói bạn vô cùng tài năng, sâu sắc, một mầm non đọc sách quý hiếm, chỉ xuất hiện một lần trong thế kỷ. Thầy hiệu trưởng và các thầy giáo khen ngợi quá lời. Học sinh đó kém cỏi và không xứng đáng. Tôi đã đọc quan điểm của bạn về bức thư khi bạn nhập học đại học. Tôi cũng đã nghe câu trả lời của các bạn ở lớp Anh. Tâm trí của bạn, nó đã thoát khỏi sự khắc nghiệt của việc học thuộc lòng, dạy mọi người cách truy tìm nguồn gốc. Việc tìm hiểu các nguyên lý của nó là nền tảng để trở thành một học giả xuất sắc. Tôi biết chính bạn là người đã khai sáng cho tôi. Ông ta chỉ đơn thuần là người cứu rỗi đất nước. Ông ấy đã mang lại cho bạn sự đóng góp của ông ấy là không thể tương lai của bạn. Chúng ta không nên giới hạn tầm nhìn của mình chỉ ở vùng nông thôn. Tôi, trưởng lão Chi, đã hơn 60 tuổi và sống một cuộc đời gần với những cũng có một số ảnh hưởng trong tòa án. Nếu con sẵn lòng, ta sẵn lòng nhận con là môn đệ cuối cùng của ta. Ông ấy đã truyền đạt lại tất cả những kiến thức mà tôi đã tích lũy được trong tương lai. Khi bạn tham gia hội nghị, tôi cũng có thể giới thiệu với bạn một học giả nho giáo lỗi lạc của thời đại này. Mở đường tiến về phía trước. Những lời nói và lời hứa này đủ để khơi dậy sự hứng thú của bất kỳ con sóng cao chót. Đây là một cám dỗ khó cưỡng lại. Đây cũng là con đường tắt dẫn đến đỉnh cao thành công. Tuy nhiên, Tom, những lời ông ta nói tiếp theo khiến không khí lập tức đóng băng. Người học trò đã cướp mất ân huệ của sư phụ Chen. Sinh viên yêu cầu chỗ ở không thể đồng ý với điều này. Bạn nói là bạn không đồng ý với điều gì vậy? Bạn nghe đúng rồi đấy. Các sinh viên không thể thống nhất. Đầu bếp Gin đã đóng vai trò quan trọng trong việc khai sáng kiến thức cho sinh viên. Nó còn có khả năng tái tạo. Nếu không nhiều người thầy của tôi đã cưu mang tôi. Sinh viên đó chỉ là một người nông dân bình thường. Sinh viên đã. Người hướng dẫn của tôi là một ngôi sao tiềm năng. Tôi sẽ chỉ luôn coi ông ấy là người làm giáo viên sẽ trở thành người cha. Học sinh không dám quên và cũng không thể quên. Nụ cười trên khuôn mặt của sư phụ Chen hoàn toàn biến mất. Dường như anh ta muốn nhìn thấu khuôn mặt trẻ trung ấy. Dù chỉ là một chút giả tạo và điệu bộ nhỏ nhất, nhưng trong đôi mắt ấy chỉ có sự trung thực và quyết đoán. Một ngày làm giáo viên sẽ trở thành người cha suốt đời. Bạn hoàn toàn vô vọng. Tom từ chối trả lời tin sư phụ Trần đang nhận đệ tử. Tin tức lan truyền khắp học viện CA chỉ sau một đêm. Mọi ngóc ngách của học viện, cả căn phòng rộn ràng bàn luận về vấn đề đó. Bạn đã nghe tin này chưa? Vụ án 7 năm tuổi đó, bàn tay ấy đã từ chối sư phụ Chen.
Anh ta bị điên à? Đệ tử cuối cùng của sư phụ Chen. Một cơ hội mà nhiều người thèm muốn đến mức sẵn sàng đánh đổi cả mạng sống. Anh ta vừa vứt nó đi rồi đấy. Ông ta thực sự nghĩ mình là một vị thần văn chương giáng trần. Tuy nhiên, họ chỉ tuyển được 2 người phụ trách. Không biết đến sự bao la của trời đất là ý nghĩa của câu đó. Cậu ấy còn quá nhỏ để hiểu biết bất cứ điều gì. Những điều tôi đã bỏ lỡ. Anh ta đang tự hủy hoại con đường dẫn đến thành công của mình. Ông ta đã tự đầu độc mình đến chết. Sư phụ Chen bị xúc phạm. Những ngày anh ta ở học viện có lẽ sắp kết thúc. Chẳng bao lâu nữa học viện sẽ mở cửa. Bài trắc nghiệm hàng tháng đã đến rồi. Nội dung đơn giản, chỉ có một câu hỏi luận. Những người thực hành thiền mà thiếu kiên trì sẽ không có khả năng người tôn chắc chắn có thể tạo ra những cứ điểm. Câu hỏi này đã được phân tích kỹ lưỡng, viết một bài báo đột phá và tuyệt vời, nhưng anh ta chẳng có việc gì phải làm. Điều anh ta cần làm không phải là chứng tỏ bản thân. Họ trốn tránh. Anh ta muốn thu hút sự chú ý hay lấy chúng khỏi anh ta. Đó là cách ngụy trang tốt nhất. Kết quả sẽ được công bố sau 3 ngày. Mọi người đều ngoái cổ nhìn về phía đó. Cái tên mà họ quan tâm nhất. Tôn đâu rồi? Chúng không nằm trong top 10. Tom không nằm trong top 20. Hạng 37, sao? Hạng 37.